Năm nay dịch biết sống sao đây, tiền thì cứ mỗi lúc vơi dần, công việc làm giờ đây chẳng có, thất nghiệp rồi biết phải làm sao. Cách ly rồi biết sống sao đây, thùng mì tôm trông đói qua ngày, mong mọi người chung tay góp sức để đẩy lùi chống dịch Covid. Cứ mỗi ngày đài báo đưa tin hàng chục ca dương tính tăng dần, mà lòng mình chợt như đau thắt, biết bao giờ mới đẩy lùi Covid.